Xin chào các bạn, có một khán giả góp ý tôi nói về một chủ đề cho rằng so sánh sự cởi mở trong việc hấp thu văn hóa nước ngoài cả phương Tây và châu Á trong suốt mấy nghìn năm lịch sử giữa Việt Nam và Trung Quốc. Các bạn thân mến, hấp thu văn hóa nước ngoài bắt buộc phải trải qua một công đoạn là liên kết nước mình và nước ta. Trong mấy nghìn năm lịch sử, có hai công đoạn là liên kết Việt Nam và Trung Quốc với phía Tây chống lại. Một, công đoạn tơ lụa trên bộ bắt đầu từ thế kỷ 13 trước công nguyên, thịnh vượng từ thế kỷ 1. Hai, công đoạn tơ lụa trên biển bắt đầu từ thế kỷ 2 trước công nguyên, thịnh vượng từ thế kỷ 7. Dựa trên sự thịnh vượng và suy yếu của hai công đoạn này, chúng ta có thể so sánh một cách rất rõ ràng về sự hấp thu văn hóa nước ngoài, văn hóa ngoại lai của Việt Nam và Trung Quốc. Đầu tiên, công đoạn tơ lụa trên bộ là phát triển sớm hơn ở trên biển, cho nên Trung Quốc tiếp xúc văn hóa ngoại lai là sớm hơn Việt Nam. Văn hóa ngoại lai sớm nhất mà Trung Quốc tiếp xúc là từ bộ phận này. Bên này có núi, cho nên không phải tiếp xúc Ấn Độ trước. Phần này thuộc khu vực Trung Á, có nhiều người dân du mục, cho nên văn hóa ngoại lai sớm nhất mà Trung Quốc hấp thu chính là liên quan đến văn hóa của người dân du mục, chủ yếu là kỹ thuật quân sự và cưỡi ngựa và bắn cung. Trước khi công đoạn trên biển thay thế trên bộ từ thế kỷ 13 trước công nguyên, thông thường vương triều mà có thể thống nhất Trung Quốc đều là những người mà có thể tiếp cận và hấp thu văn hóa người dân du mục nhiều nhất. Cơ nghiệp của nhà Thanh bắt đầu từ bên này, nhà Chu là bên này, nhà Tấn là bên này, nhà Tần là bên này, nhà Nguyên là bên này, nhà Thanh là bên này. Chỉ có nhà Hán và nhà Minh không phải. Đỉnh cao của công đoạn tơ lụa trên đất liền là vào khi Đế quốc Mông Cổ thành lập, tức là thế kỷ 13, 14. Sau đó, sự quan trọng của công đoạn tơ lụa trên biển dần dần nhiều hơn công đoạn trên bộ, và sự hấp thu văn hóa ngoại lai của Việt Nam cũng ưu thế hơn Trung Quốc. Qua công đoạn trên bộ có thể hấp thu kỹ thuật bắn cung và cưỡi ngựa từ người dân du mục. Qua công đoạn trên biển có thể hấp thu kỹ thuật thuộc súng và bắn súng từ châu Âu và Ả Rập. Cho nên từ thế kỷ 13, Việt Nam đã nắm bắt được kỹ thuật bắn súng rồi. Trong minh sử có ghi lại: Trần Chủ平教子得神机枪炮法，特制神机营一袭，挺多并giao chỉ, đặc thần cơ sang pháo pháp, đặc chỉ thần cơ doanh dịch tập. Ý là năm 1407, Minh Thành Tổ chinh phục Việt Nam, lấy được kỹ thuật thần cơ sang. Thần cơ sang thật ra là súng hỏa máy. Sau đó thiết lập một bộ đội gọi là thần cơ doanh, luyện tập bắn súng. Ý là sao? Ý là trước khi đó Trung Quốc không biết bắn súng. Kỹ thuật bắn súng là lấy từ Việt Nam, cùng tuyển dụng người Việt Nam đi Bắc Kinh dạy người Trung Quốc bắn súng. Tức là thật ra sau khi thế kỷ 13, kỹ thuật quân sự của Việt Nam đã tiến bộ hơn Trung Quốc rồi. Chỉ là Trung Quốc đông người hơn thôi. Thật ra không chỉ là Việt Nam, toàn Đông Nam Á đều cũng vậy. Tại vì có công đoạn trên biển có thể hấp thu kỹ thuật quân sự tiến bộ hơn từ phía Tây. Các bạn thân mến, nhưng theo quan điểm cá nhân của tôi, Việt Nam không có phát huy ưu thế của công đoạn trên biển một cách tốt đẹp. Ví dụ, công đoạn trên biển bắt đầu từ thế kỷ 1, từ khi này Phật giáo đã từ Ấn Độ truyền bá đến phía Đông qua công đoạn trên biển, cho nên thật ra Việt Nam tiếp xúc Phật giáo là sớm hơn Trung Quốc. Khi thế kỷ 2 đã có truyền thuyết Phật mẫu Man Nâng xuất hiện, còn chùa Phật sớm nhất ở Quảng Đông phải đến thế kỷ 3 mới xuất hiện. Rõ ràng là Phật giáo truyền bá đến miền Bắc Việt Nam trước, sau đó mới truyền bá đến Quảng Đông. Nhưng đến thế kỷ 9, Việt Nam lại mời thầy Vô Ngôn Thông từ Quảng Đông sang miền Nam truyền bá tư tưởng Thiền Tông, tạo nên tư tưởng chủ lưu của Phật giáo Việt Nam bây giờ. Ý là sao? Ý là Việt Nam tiếp xúc Phật giáo sớm hơn Trung Quốc, nhưng phải nhờ Trung Quốc để bản địa hóa Phật giáo. Không chỉ Phật giáo, văn hóa phương Tây cũng vậy. Năm 1777, vua Gia Long đã tiếp xúc với giáo sư Công giáo người Pháp có tên là Bá Đa Lộ. Sau đó ông trở thành cố vấn chính trị của vua Gia Long. Năm 1777, nhà vua Trung Quốc tiếp xúc phương Tây một cách chuyên sâu là phải đến sau khi chiến tranh Nha Phiệt vào năm 1840, muộn hơn 60 năm. Nhưng năm 1825, vua Minh Mạng lại cấm giáo sư Công giáo nhập cảnh, bắt đầu chính sách bế quan tỏa cảng, dẫn đến sự xâm lược của nước Pháp vào năm 1858, nhiều hơn 30 năm.
và sau đó Việt Nam hấp thu trí thức phương Tây là đi Quảng Đông mua những cuốn sách phiên dịch chữ Hán mà không phải là trực tiếp giao lưu với người phương Tây. Các bạn thân mến, dù sao, những câu chuyện đều là sự quá khứ rồi. Thì so sánh sự hấp thu văn hóa ngoại lai của Việt Nam và Trung Quốc khi bây giờ, tất nhiên là Việt Nam có ưu thế hơn, tại vì Việt Nam vẫn có ưu thế của công tầng trên biển. Và bên cạnh đó, bây giờ hấp thu văn hóa ngoại lai cũng có công tầng thứ ba, đó là công tầng trên mạng. Không chỉ Việt Nam có ưu thế hơn Trung Quốc, hình như toàn thế giới đều có ưu thế hơn Trung Quốc. Tại vì Trung Quốc có tầng lớn. Ở Trung Quốc người ta không thể lên YouTube, Google, Gmail, Twitter, Facebook, Line, Instagram, WhatsApp, Quora, New York Times, Telegram, Discord, Wikipedia, Yahoo, Steam,